Top 5 mod sẽ mang không khí Tết vào trong Minecraft của bạn. Top 1 Animal By Mod. Cái mod này nó sẽ mang cho các bạn rất là nhiều thú cưỡi mới, nhưng mà đặc biệt trong đây là có con rồng Trung Hoa. Khi mà các bạn hồi sinh nó ra, nó sẽ có màu random và các bạn dùng bột màu đỏ nhuộm lên nó sẽ thành con rồng màu đỏ. Uầy, xịn sò thật sự ạ. Top 2 sẽ là Chinese New Year. Thật sự thì mình không muốn gì liên quan tới Trung Quốc đâu, nhưng mà tới nguyên đáng là bắt nguồn từ Trung Quốc nên là cái gì cũng phải liên quan tới nó thôi, chịu thôi. Mod này nó sẽ đem tới cho chúng ta những cái lồng đèn mới này, có cả cây đào nữa, và đặc biệt là chúng ta có súng pháo mọi người à. Đây là thứ mình thích nhất, bắt thử nha. Uầy, được lo đấy, quá đã Pepsi ơi. Top 3 Ferdinand Flower. Đúng vậy, Tết là không thể nào mà thiếu hoa được đúng không mọi người? Đối với mod này chúng ta sẽ có được những rất là nhiều hoa mới. Đây, Tết thì mình sẽ chọn màu vàng, màu hồng, màu đỏ, những màu tượng trưng cho may mắn, có rất là nhiều hoa luôn đấy. Top 4 áo dài. Đúng vậy, Tết là không thể nào thiếu đồ mới và áo dài đúng không mọi người? Đó. Các bạn chỉ cần nhập cái tên mình để dưới phần mô tả, nó sẽ ra một cái đường liên và các bạn sẽ có được 3 cái áo dài. Màu đỏ, màu xanh và màu xám, tùy sở thích của mỗi người nha. Nhưng mà Tết thì mình nên mặc màu đỏ để cho nó may mắn nha. Top 5 Texture Pack ngày Tết. Đây là Texture Pack của Nhật Bản, nhưng mà mình nhìn nó rất là cute luôn, nhìn nó rất là ngày Tết luôn nên mình đã thêm vào đây. Đấy, các bạn có hả, những cái cây màu hồng này rất là sặc sỡ luôn đúng không? Chúng ta nhìn có những cái khối thạch anh màu đỏ này, và những cái nắp đậy màu vàng này y như là trong cung vua vậy đấy. Uầy, lồng đèn này, hàng rào này, cửa kính mới, đây là cái đèn phát sáng này, TNT mới này, rương màu đỏ để tiền vô như nước nha. Và chúng ta có những cái tấm thảm mới này. Bên đây chúng ta có mầm chồi hoa anh đào này. Uầy, nhìn dễ thương phải. Đây, cây kiển này, và có một thêm một cái bông hoa mới. Yes. Nếu các bạn xem được video này, chúc bạn năm mới vui vẻ.